cải tiến liên tục công cụ lao động là một trong những điều kiện tiên quyết để đảm bảo cái hiệu quả lao động. Cải tiến lao động chính là một sự đảm bảo cho sự phát triển lâu dài của doanh nghiệp, và cái chuyển đổi số chính là đang cải tiến công cụ lao động đấy. Vấn đề chuyển đổi số nó không chỉ nằm ở công nghệ. Thế thì bây giờ chúng ta cần phải có một cái framework hay còn gọi là một cái công thức để làm sao để các doanh nghiệp họ ứng dụng được cách hiệu quả. Với tính chất nhỏ gọn và linh hoạt trong cái quá trình hoạt động, quy trình hoạt động của mình, thì các doanh nghiệp SME cũng rất là họ rất là linh động, họ rất dễ dàng kiểu như là tiếp thu những cái và ứng dụng những cái đổi mới như vậy. Và đấy là cái cơ hội để cho các doanh nghiệp SME vươn tầm, đột phá và vươn lên để trở thành những doanh nghiệp lớn. Và tôi là Vương Quang Ngọc. Tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng các vị diễn giả và các chuyên gia trong quá trình chuyển đổi số, cũng như trong tất cả những chương trình của DX Talk. Xin chào mừng tất cả các quý vị khán giả đã đến với chương trình DX Talk. Như quý vị đã biết, DX Talk là nơi chia sẻ những câu chuyện, những kinh nghiệm xoay quanh quá trình chuyển đổi số với các chuyên gia và các lãnh đạo hàng đầu trong các lĩnh vực và các ngành nghề khác nhau. Chương trình DX Talk được tổ chức bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số thuộc tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam. Và tôi là Vương Quang Ngọc, giám đốc tư vấn tại công ty chuyển đổi số của FPT Digital. Tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng các vị diễn giả và các chuyên gia trong quá trình chuyển đổi số, cũng như trong tất cả những chương trình của DX Talk. Trong DX Talk số 3 lần này thì tôi rất vui mừng được chào đón các vị khách mời đến với chương trình của chúng ta. Xin giới thiệu tiến sĩ Nguyễn Đăng Hanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Trao đổi Giáo dục, Thương mại và Dịch vụ Việt Pháp VFE. Ông cũng là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tư vấn Kiến trúc, Kỹ thuật và Xây dựng Ateco. Xin giới thiệu ông Trịnh Ngọc Bảo, nhà đồng sáng lập và giám đốc vận hành đến từ Base.vn. Xin giới thiệu ông Nguyễn Đức Minh, giám đốc tư vấn chuyển đổi số đến từ tập đoàn FPT thuộc công ty tư vấn chuyển đổi số FPT Digital. Trong số DX Talk thì chúng ta sẽ cùng với các vị khách mời khám phá xem hành trình chuyển đổi số đang diễn ra như thế nào ở trong các doanh nghiệp vừa và nhỏ, cách tiếp cận về chuyển đổi số ra làm sao, họ bắt đầu thế nào, có những đặc thù riêng hay có những đặc điểm chung gì so với cả những doanh nghiệp lớn mà có cái mức doanh thu cao hơn hoặc có quy mô lớn hơn. Với toàn bộ hành trình, chúng ta sẽ cùng đi qua những câu chuyện thực tế mà các vị khách mời sẽ chia sẻ ngày hôm nay. Như chúng ta đã biết thì chương trình chuyển đổi số quốc gia là một trong 3 trụ cột phát triển. Thứ nhất là kinh tế số. Với sự phát triển của kinh tế số thì sự chuyển dịch của các doanh nghiệp từ phương thức kinh doanh truyền thống sang các phương thức kinh doanh mới, đặc biệt trên các nền tảng số, sẽ được đẩy nhanh toàn bộ. Với các doanh nghiệp Việt Nam thì một đặc thù là chúng ta đang có đến hơn 97% là các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Điều đó đòi hỏi các doanh nghiệp vừa và nhỏ với khả năng thích ứng và linh hoạt luôn luôn phải vận động, luôn luôn phải thay đổi. Và họ sẽ góp phần quan trọng trong cái việc chuyển đổi nền kinh tế số trong quá trình chuyển đổi số tại Việt Nam. Vậy thì khi chúng ta bước vào nền kinh tế số và chuyển đổi số thì các doanh nghiệp nhỏ hiện nay đang có những nhu cầu hoặc những cái sự cân nhắc như thế nào với cái sự tiếp cận đầu tiên của mình. Tôi xin chúng ta cùng lắng nghe câu chuyện đến từ tiến sĩ Hanh. Anh Hanh với vai trò là chủ tịch, là người dẫn dắt của công ty VFE và cũng là công ty Ateco. Thì xin anh Hanh có thể cho biết rằng khi anh dẫn dắt hai doanh nghiệp vừa và nhỏ cùng một lúc trong quá trình chuyển đổi số thì VFE cũng như Ateco đã và đang có những cái nhu cầu và cân nhắc gì trong quá trình chuyển đổi số của mình. Xin mời anh Hanh. Xin chào, tôi là Nguyễn Đăng Hanh. Hiện nay tôi là giảng viên của trường Đại học Xây dựng Cang ở Pháp và hiện nay tôi cũng là giảng viên của trường Đại học Giao thông Vận tải ở Việt Nam. Tôi hiện nay cũng là quản lý của hai công ty VFE chuyên về đào tạo tiếng Pháp và công ty Ateco chuyên về thiết kế và thi công xây dựng nhà trọn gói tại Hà Nội. Hai công ty này thì được thành lập dựa trên những thế mạnh của bản thân tôi và thế mạnh của những người anh em thân tín với tôi. Khi nói về những cái trông đợi của công ty tôi đối với một cái giải pháp chuyển đổi số thì
Đúng là mỗi công ty thì sẽ có một đặc điểm riêng, sẽ tùy theo cái lĩnh vực hoạt động và tùy theo thâm niên của công ty. Ở đây tôi sẽ nói chủ yếu về những nhu cầu của doanh nghiệp xây dựng Ateco, vì công ty Ateco ấy thì sẽ có tuổi đời trẻ hơn này, có mảng hoạt động kinh doanh rộng hơn, có đối tượng tương tác là rộng hơn và có doanh thu hàng năm là cao hơn. Thì tôi nghĩ là Ateco sẽ mang tính đại diện cho nhiều doanh nghiệp SME trên thị trường hơn. Tôi có thể chỉ ra 3 cái nhu cầu chính mà doanh nghiệp của tôi đã tìm kiếm để nâng cao hiệu quả hoạt động kinh doanh và nâng cao uy tín của công ty về lâu về dài. Thứ nhất, giải pháp chuyển đổi số phải cho phép tổ chức khoa học và thông suốt các công việc nội bộ. Giải pháp đó phải giúp cho lãnh đạo công ty như tôi cũng như các cấp quản lý khác ấy, là có thể sao sát được tất cả các công việc đang triển khai để từ đó có thể có phương án thực hiện hiệu quả và đúng tiến độ. Giải pháp đó cũng giúp cho nhân viên cấp dưới nắm bắt được những công việc mình cần phải làm và tập trung vào công việc, và từ đó có kế hoạch phân bổ thời gian một cách hợp lý, hiệu quả. Và cái việc mà phân cấp công việc một cách rõ ràng hơn thì cũng có thể là cho phép quy rõ trách nhiệm của từng bộ phận cá nhân một cách chính xác hơn. Cái trông đợi thứ hai là là giải pháp chuyển đổi số phải cho phép phân tích dữ liệu kinh doanh về tất cả các mặt. Tôi nhắc lại là tất cả các mặt. Đối với công ty Ateco của chúng tôi ấy, thì đó là dữ liệu liên quan đến công tác thiết kế, thi công, tư vấn chăm sóc khách hàng, tài chính kế toán, và tổng quát chung ấy là hiệu quả kinh doanh. Trên cơ sở phân tích dữ liệu, tôi có thể nhận ra những điểm mạnh, điểm yếu, chỗ nào là cơ hội, chỗ nào là điểm mà mình có thể bỏ qua, những thị trường ngách nào mà mình có thể tiếp cận. Những phân tích đánh giá như vậy ấy, thì rất quan trọng đối với những doanh nghiệp trẻ trên đà phát triển như Ateco hay là Weber, cho phép chúng tôi xác định được chính xác, hợp lý đường hướng kinh doanh trong giai đoạn tiếp theo. Theo kinh nghiệm của tôi ấy, thì thực sự không dễ gì để có thể định hình chính xác ngay từ ban đầu những gì doanh nghiệp sẽ làm. Thứ ba, giải pháp chuyển đổi số là phải cho phép quản lý hệ thống khách hàng. Trong thời đại ngày nay ấy, thì mọi ngành nghề đều có thể coi là một ngành dịch vụ. Việc quản lý khách hàng nói chung này và việc chăm sóc khách hàng nói riêng ấy là một yếu tố rất quan trọng để đảm bảo hiệu quả kinh doanh, tăng dần uy tín và tăng trưởng và phát triển công ty về lâu về dài. Thì đấy chính là 3 cái trông đợi hay là 3 cái nhu cầu mà tôi đã hướng tới, tôi đã tìm kiếm trong quá trình tìm kiếm một cái giải pháp chuyển đổi số cho hai công ty của tôi. Vâng, rất cảm ơn anh Hanh với những chia sẻ vừa rồi của công ty Ateco. Và tôi nghĩ rằng là các doanh nghiệp vừa và nhỏ khi mà đang lắng nghe chương trình cũng như là khi mà nghe sự chia sẻ của người lãnh đạo doanh nghiệp thì cũng sẽ tìm được những cái điểm tương đồng trong quá trình chuyển đổi số. Như anh Hanh đã tóm tắt trong 3 điểm mà anh cần. Đặc biệt liên quan đến 2 yếu tố lớn nhất mà như tôi có thể tóm lại được trong 3 điểm của anh. Số 1 là cái sự quản trị toàn diện và thông suốt. Và số 2 là sự tìm kiếm trong cái sự phân tích đến để xem những cái cơ hội và khả năng mở rộng trong kinh doanh và khách hàng như thế nào. Với nhu cầu của Ateco và VFR thì những đặc trưng này đến từ yêu cầu của người quản trị là anh Hanh. Nhưng liệu rằng những đặc trưng này có phải là những đặc trưng chung trong các doanh nghiệp vừa và nhỏ hay không? Hay những doanh nghiệp vừa và nhỏ còn lại họ có những cái đặc thù nào khác, những khó khăn gì và có sự khác gì hơn so với những doanh nghiệp lớn? Với vai trò của một nhà sáng lập và Base cũng đã triển khai giải pháp của mình cho rất nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như rất nhiều doanh nghiệp lớn, thì Base có những quan điểm nào, có những cái đặc thù đó mà anh Hanh chia sẻ qua 2 công ty của mình, có phải là những cái sự tiếp cận hợp lý đến từ những nhu cầu hay những khó khăn mà ông chủ doanh nghiệp, người lãnh đạo doanh nghiệp đang gặp phải? Xin mời anh Bảo sẽ cùng chia sẻ với chúng ta xem những cái nhu cầu và những đặc thù đó với doanh nghiệp vừa và nhỏ nó có phải là một cái đặc trưng chung hay còn những cái đặc điểm nào khác, hoặc nó có những cái đặc điểm gì so với những doanh nghiệp lớn đến từ góc độ của Base. Xin mời anh Bảo. Rất cảm ơn anh Ngọc và anh Hanh cũng đã cái chia sẻ nó rất là gần gũi cũng như là rất là chính xác về những cái nhu cầu của một cái doanh nghiệp của mình. Thì tôi là Bảo, thì tôi cũng đại diện cho Base, cũng là một công ty về phần mềm và một công ty về nền tảng giúp cho các cái doanh nghiệp chuyển đổi số và đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ ở Việt Nam. Base thì rất là may mắn được bắt đầu cái câu chuyện chuyển đổi số và cái hành trình của mình cách đây 6 năm. Cũng là cái thời điểm mà những khái niệm về chuyển đổi số được nhen nhóm ở Việt Nam. Và chính bản thân Base cũng gặp rất nhiều khó khăn trong cái công tác mà chuyển đổi số cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ, đặc biệt là các doanh nghiệp mà mọi người cũng chưa bao giờ có cái khái niệm về công nghệ hay là khái niệm về chuyển đổi số trước đây cả. Thì một câu chuyện rất là đau thương của chúng tôi là khi mà chúng tôi bắt đầu Base thì chúng tôi cố gắng là làm cho một cái giải pháp, một cái nền tảng, và mình nghĩ rằng là công nghệ có thể solve
có thể giải quyết tất cả mọi thứ mà những cái bài toán mà doanh nghiệp gặp phải. Thế thì mình mới mang cái công nghệ của mình đến cho khách hàng. Thì khách hàng thì vì là cái cũng rất là mới, rất là lạ và cũng chưa bao giờ họ dùng cả, thì họ cũng rất là hứng thú với những giải pháp mà Base đã mang đến. Thế thì tuy nhiên trên thực tế là khi mà đi vào vận hành thực tế thì những cái ngày đầu của chúng tôi gần như là 10 khách hàng thì chỉ có đâu đấy khoảng tầm 3 đến 4 khách hàng dùng hiệu quả thôi. Còn 5 đến 6 khách hàng là gần như là sử dụng nhưng mà không đi được vào đời sống. Thế thì đấy là những cái trải nghiệm rất là đầu tiên của Base khi mà bắt đầu vào cái lĩnh vực và bắt đầu vào cái cuộc cách mạng chuyển đổi số doanh nghiệp. Thì chúng tôi cũng nhận ra là có một cái điều gì đấy nó không được chính xác ở đây. Thế thì mình mới đi tìm lời giải. Sau một cái thời gian mà chúng tôi vừa đóng gói, chúng tôi vừa triển khai, chúng tôi vừa áp dụng những cái công nghệ của mình cho khách hàng, thì chúng nhận ra rằng là vấn đề chuyển đổi số nó không chỉ nằm ở công nghệ. Thế thì bây giờ chúng ta cần phải có một cái framework hay còn gọi là một cái công thức để làm sao để các doanh nghiệp họ ứng dụng được cách hiệu quả. Thì chúng tôi cũng đúc kết ra được một cái nguyên lý của riêng mình khi mà mình đưa các công nghệ của mình cho khách hàng để làm sao vừa đáp ứng không chỉ cái góc nhìn của người lãnh đạo về quản trị mà lại vừa đảm bảo được rằng là cái phần mềm nó đi được vào đời sống của toàn bộ anh em trong một công ty và bất kể các quy mô khác nhau, kể cả là có doanh nghiệp nhỏ, rất nhỏ hay đến những quy mô cỡ vừa cỡ lớn thì chúng tôi thấy rằng là cái công thức đấy nó đều hợp lý và nó đều phù hợp. Thì công thức về mà Base cũng đi tư vấn cũng như là luôn đặt ra với khách hàng đó là có 3 cái điểm chính, 3 cái gọi là 3 cái cốt lõi trong cái việc chuyển đổi số. Cái việc đầu tiên là một doanh nghiệp họ cần được nguyên lý hóa hay còn gọi là được quy trình hóa. Việc này rất là quan trọng bởi vì là nếu mà chúng ta không quy chuẩn và quy trình hóa những mọi thứ cái công tác của chúng ta ngay từ đầu thì việc chúng ta ứng dụng một cái phần mềm vào nó sẽ không đạt được hiệu quả tối đa về mặt tiện ích. Cái thứ hai đó là sau cái quá trình mà chúng ta quy chuẩn quy trình hóa thì chúng ta cần công nghệ hóa nó để chúng ta thực sự là xác nhận được những gì mà quy trình quy chuẩn của chúng ta đưa ra nó có đi vào thực tế, nó có hoạt động được không, hay là nó chỉ là những bản vẽ. Có rất nhiều doanh nghiệp và trước đây khi gặp Base thì chúng tôi có làm việc và chúng tôi có khảo sát thì cũng rất nhiều các cái ISO trong nội bộ, gần như là những cái tập ISO rất là dày. Tôi mới đặt một câu hỏi là trong cái ISO như vậy thì anh chị đánh giá là có bao nhiêu quy trình trong đống ISO đấy đi được vào đời sống? Câu trả lời gần như là không có một cái ISO nào nó làm theo đúng cái quy chuẩn đấy. Thế thì vấn đề không phải là doanh nghiệp không có ý thức quy chuẩn quy trình, mà vấn đề là doanh nghiệp không có một cái công cụ, một cái công nghệ để giúp cho người ta đo lường được cái ISO đấy trên thực tế đi được vào đời sống hay không. Thì đấy là cái điểm thứ hai. Tức là sau cái việc quy chuẩn quy trình hóa là chúng ta cần phải có công nghệ để chúng ta giám sát và chúng ta đo lường được những cái gì mà chúng ta vẽ ra. Và cái cuối cùng mà tôi nghĩ cũng là cái rất là quan trọng và nó gần như là đích đến của rất nhiều doanh nghiệp, đó là cái việc dữ liệu hóa. Tức là sau khi chúng ta quy chuẩn, sau khi chúng ta áp dụng công nghệ rồi thì chúng ta sinh ra dữ liệu. Thì bây giờ chúng ta lại có dữ liệu. Và tất nhiên thì cái dữ liệu như ở những cái thời điểm đầu mà chúng ta nhận được từ công nghệ hay là từ những quy chuẩn của chúng ta nó chưa đúng, hoặc là nó chưa dùng được, thì bắt buộc là chúng ta phải dùng những cái dữ liệu đấy để quay lại tối ưu lại thành một cái vòng lặp. Và chúng tôi gọi đó là một cái chu trình, là cái nguyên lý trong tất cả các công tác chuyển đổi số. Thế thì vấn đề đặt ra là khi một doanh nghiệp tiếp cận các cái ứng dụng chuyển đổi số thì phải thành thực với các anh là cũng nhiều doanh nghiệp mà em cũng có cơ hội được đồng hành thì mọi người cũng chưa có cái phương pháp như vậy. Nó cũng dần với việc là mọi người không biết là phải giải cái gì và không biết nó là cái gì để mà giải trên thực tế. Đấy, thế nên là đôi khi một doanh nghiệp họ tiếp cận chuyển đổi số đơn giản thì là họ mua phần mềm. Họ mua một cái phần mềm vào là để tối ưu quy trình, họ mua một cái phần mềm để sinh ra các loại báo cáo. Nhưng câu chuyện quản trị nó không dễ dàng như vậy. Vì đơn giản trước đây quy trình nó không chuẩn thì đưa vào phần mềm nó cũng không chuẩn. Mà phần mềm không chuẩn thì dữ liệu không chuẩn, là sinh ra một cái vòng lặp mà nó không thể giải quyết được. Với SMB thì em nghĩ rằng cái việc đầu tiên là trong ngoài những cái nhu cầu mà anh chia sẻ nó rất là sát sườn. Tức là về việc quản trị thực thi hàng ngày, về việc quản lý tiền và cái chiến lược kinh doanh, về việc quản lý khách hàng, đến những bài toán mà rất là đau thương. Thì em nghĩ rằng cũng giống như anh Thanh chia sẻ thì em cũng quan điểm đồng tình với anh Thanh ở chỗ là anh Thanh chia sẻ rằng là cái bài toán chuyển đổi số nó phải đi sát sườn với nỗi đau. Đau chỗ nào giải chỗ đấy, không có chiến lược cụ thể gì ở đây cả. Tức là doanh nghiệp ở đâu chúng ta gặp vấn đề gì chúng ta sẽ dùng công nghệ để giải quyết vấn đề đấy. Còn giải nó như thế nào thì em nghĩ rằng nó là cái bài toán mà Bay cũng rất là mong muốn đưa ra cái phương pháp luận của mình đến với các khách hàng là đang sử dụng các công nghệ của Bay hoặc là kể cả những công nghệ khác. Đó là mình cần có một cái nguyên lý cho cái việc chuyển đổi số. Còn chọn cái bài toán để giải như thế nào thì nhu cầu thực tế doanh nghiệp đau ở đâu thì giải đó. Thì đấy là cái góc nhìn của em đầu tiên. Nó sẽ giúp cho doanh nghiệp nghĩ cái vấn đề nó đơn giản hơn. Thì cũng chính vì cái tư duy như vậy thì em nghĩ rằng là các doanh nghiệp đặc biệt SME cũng sẽ có thể là kiên nhẫn hơn về quá trình chuyển đổi số. Việc đấy rất quan trọng.
Em nghĩ là dùng một từ kiên nhẫn nó phản ánh rất nhiều về quá trình chuyển đổi số, bởi vì ngay Base thì cũng là một công ty là gọi là trong tập SME, đúng không ạ? Bây giờ Base thì cũng có khoảng 300 nhân sự. Em cũng luôn luôn cố gắng đưa tất cả những cái, mặc dù là một công ty công nghệ nhưng không đồng nghĩa việc là công ty công nghệ thì không cần phải chuyển đổi số, mà không đồng nghĩa với việc công ty công nghệ chuyển đổi số dễ hơn đâu. Có nhiều thứ cũng rất là khó khăn, kể cả cái việc thói quen của mọi người hay là cái tư duy của tất cả các lãnh đạo đến cấp quản lý cấp trung. Em nhận ra rằng là ngoài cái việc của chúng ta chọn được bài toán, chọn được nỗi đau để giải, chúng ta có nguyên lý để giải, thì cái phần thứ ba nữa là chúng ta cũng cần phải kiên nhẫn để đi đến cái đích đấy, cho nó đến cái ngọn cái ngành. Và trong cái quá trình kiên nhẫn đấy thì em nghĩ là một trong những thứ cực kỳ quan trọng mà chúng ta cần phải nâng cao, đó là việc rằng là phải có sự tham gia và ủng hộ của lãnh đạo. Và cái sự ủng hộ đây nó không chỉ đến từ chủ trương đâu, mà thành thực mà nói ra thì tất cả những cái doanh nghiệp mà áp dụng Base thành công đến thời điểm hiện tại thì là gần như cái lãnh đạo là mọi người trực tiếp động tay vào, trực tiếp gọi là get your hand dirty để tham gia rất sâu sát về quá trình chuyển đổi số. Và những doanh nghiệp như vậy thì cái tính thành công rất cao. Và em nghĩ rằng là đôi khi có những thứ mà chỉ ở cái view người lãnh đạo, một cái góc nhìn người lãnh đạo, người ta mới nhìn ra vấn đề đó và họ mới có thể ra được quyết định. Vì chúng ta nói là áp dụng công nghệ và không chỉ đồng nghĩa với chúng ta mua công nghệ và chúng ta dùng, mà chúng ta cần phải thay đổi quy trình, đúng không ạ? Thì một bạn nhân viên công ty thì không thể nào quyết định là quy trình đấy của công ty có cần phải thay đổi hay không, mà bắt buộc phải là người lãnh đạo quyết định những cái điểm quan trọng như vậy. Thì cái sự kiên nhẫn này nó cho chúng ta biết được rằng là cần có cái sự tham gia của rất nhiều cái cấp ban, phòng ban cấp độ trong công ty, từ lãnh đạo cho đến các quản lý cấp trung, và đặc biệt là những người nhân viên, là những người mà dùng nó hàng ngày để tạo ra để giúp cho chúng ta nhìn thấy kết quả của việc chuyển đổi số. Thì có một cái câu mà em cũng rất là thích của một người khách hàng của em, cũng nói về cái việc chuyển đổi số. Họ nói một câu rất hay, đó là chuyển đổi số là việc gần như là thay đổi một cái DNA của một công ty. Họ không chỉ đơn giản là công nghệ mà thay đổi một cái tính cách, một cái competence, một cái năng lực của công ty. Và khi mà chúng ta có năng lực đấy thì em nghĩ rằng là mình sẽ trao cho nhân viên và những cái người lãnh đạo quản lý trong công ty một cái sức mạnh rất là lớn. Đó là cái tinh thần cải tiến sáng tạo, cái tinh thần mà thử sai, tinh thần mà không ngại khó. Đó, thì cũng phải chia sẻ là hiện tại bây giờ là bọn em cũng ngoài cái ứng dụng của Base là bọn em cũng phải dùng 30-40 ứng dụng của nước ngoài. Gần như là dùng cái tư duy ở đây là nhân viên thích dùng cái gì cho tự đề xuất dùng, và chúng ta sẽ có thời gian để chúng ta xem là nó work hay không. Thì cái văn hóa đấy nó giúp cho người nhân viên họ được trao quyền và họ cũng chịu trách nhiệm về những gì mà họ được sử dụng. Và vì cũng có năng lực công nghệ này, trong suốt cái quá trình mà làm cho Base hay là làm cho một số khách hàng thì bọn em cũng cố gắng hỗ trợ khách hàng xây dựng cả cái nền tảng data warehouse ở bên dưới để giúp cho họ sử dụng các công nghệ hiệu quả hơn. Và bây giờ chúng ta tìm một cái giải pháp công nghệ mà nó có tất cả mọi dữ liệu chúng ta cần thì nó rất là khó. Thì bắt buộc là doanh nghiệp cũng phải tiến tới cái bước là xây dựng các cái cơ sở dữ liệu. Thì em nghĩ rằng là đấy là một vài cái khó khăn, vài cái thách thức mà em cho rằng là nếu như mà không nắm bắt được nó một cách ngọn ngành thì doanh nghiệp có thể sẽ rất là khó khăn trong quá trình mà họ ứng dụng các công nghệ để chuyển đổi số. Doanh nghiệp nào mà em nghĩ rằng là đã thấm nhuần cái tư tưởng đấy thì mọi người ứng dụng các công nghệ nó rất là đơn giản và nó hiệu quả. Rất cảm ơn phần chia sẻ của anh Bảo. Anh Bảo đã chia sẻ từ cả hai góc độ luôn. Từ góc độ của Base với tư cách là một trong những đối tác tham gia vào quá trình chuyển đổi số cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Và chính anh Bảo cũng chia sẻ những câu chuyện khi Base thực hiện về chuyển đổi số cho mình thế nào. Base cũng đang làm một trong doanh nghiệp đang phát triển thuộc về tập SME. Và như tôi cũng rất thích cái câu chia sẻ của anh Bảo ở 3 góc độ là đau ở đâu. Chúng ta sẽ bắt đầu từ đó. Điểm số 2 là cái điểm liên quan đến tính kiên nhẫn. Và đặc biệt nữa là điểm số 3 chính là với những doanh nghiệp khi tham gia chuyển đổi số, nó là một cái sự thay đổi hàng ngày và thay đổi cả đến DNA của mình. Chúng ta thấy rằng là chuyển đổi số trong các doanh nghiệp SME thì đúng là có những đặc thù riêng so với những doanh nghiệp còn lại. Với tư cách là một nhà đồng hành và tham gia rất nhiều vào quá trình tư vấn chuyển đổi số cho các doanh nghiệp lớn, các doanh nghiệp đa quốc gia, thì FPT Digital, anh Minh đến từ công ty FPT Digital, thì anh Minh thấy có những cái điểm chung nào mà các doanh nghiệp lớn cũng đang bắt đầu trong cái hành trình chuyển đổi số của mình so với những chia sẻ mà anh Hanh cũng như anh Bảo vừa cùng chia sẻ với chúng ta trong các cái bài toán trong sự bắt đầu về hành trình chuyển đổi số của các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Xin mời ý kiến của anh Minh để chúng ta tìm thêm những cái sự giống nhau, những cái đặc điểm chung mà các doanh nghiệp lớn cũng như các doanh nghiệp vừa và nhỏ có thể gặp phải trong quá trình bắt đầu của mình. Xin mời anh Minh. Cảm ơn câu hỏi của anh Ngọc. Thì theo quan điểm của chúng tôi FPT Digital thì khi mà đi cùng đồng hành hợp tác
về chuyển đổi số với cả doanh nghiệp vừa và nhỏ hay là các doanh nghiệp lớn. Thì nói chung là về cơ bản thì các doanh nghiệp nhỏ thì họ có những cái đặc thù, đặc biệt là về quy mô và cái mô hình quản trị. Thế nhưng mà tuy nhiên ấy, thì để mà có được cái hành trình chuyển đổi số phù hợp, hợp lý và đúng đắn thì đều phải có những cùng chung cái phương pháp tiếp cận và các cái bước để thực hiện cái việc chuyển đổi số đấy. Thì thứ nhất đấy thì chắc chắn là sẽ phải đặt ra những câu hỏi để phân tích được đúng đắn cái định hướng chiến lược của doanh nghiệp. Thì trên cơ sở các trụ cột thì cũng như anh Hành chia sẻ là những cái trụ cột rất là quan trọng thôi. Thì mình cũng nhìn thấy là có vận hành này, có vận hành nội bộ, có những cái vấn đề về khách hàng, quản lý khách hàng, quản lý vấn đề quản trị hành trình trải nghiệm của khách hàng, vấn đề về dữ liệu và phân tích dữ liệu, vấn đề về hạ tầng công nghệ là những cái vấn đề, là những cái trụ cột mà cần phải có cái sự phân tích và định hướng là bước đầu tiên. Đến bước thứ hai chính là cái đánh giá hiện trạng. Đánh giá hiện trạng hiện tại của doanh nghiệp thì không chỉ đơn giản là đánh giá về mặt công nghệ mà cũng như là anh Bảo có nói, tức là nó sẽ có những vấn đề về mặt quy trình đâu đó nó hiện trạng là nó đã có cái sự gọi là linh động hay chưa, nó có đủ phù hợp, nó có đủ ngắn gọn, nó có đủ optimize hay chưa. Thì cái việc đánh giá hiện trạng đấy nó rất là quan trọng. Nó phải đánh giá cả về mặt nghiệp vụ và cả về mặt hạ tầng công nghệ, các cái công cụ hỗ trợ và cái nền tảng dữ liệu hiện tại có đáp ứng được các cái quy trình đấy hay không. Tiếp đến bước thứ ba chính là bước mà xác định các mục tiêu. Xác định các mục tiêu ở đây thì bao gồm là có hai phần. Một phần là phải xây dựng các bức tranh tổng thể, cái định hướng của doanh nghiệp về mặt mô hình tổ chức với cả hạ tầng công nghệ thông tin, và đồng thời là xác định các cái mục tiêu ưu tiên. Mục tiêu ưu tiên đây là gì? Là chính là trả lời các câu hỏi là đau ở đâu thì chỗ đấy chúng ta phải ưu tiên giải quyết trước. Thì cái bước thứ ba này sẽ giúp cho cái việc đó, phải xác định được các mục tiêu ưu tiên. Và cái phần thứ tư thì từ ba bước trên thì sẽ phải có một cái việc gọi là đồng nhất xây dựng một cái kế hoạch, một cái quy hoạch về lộ trình thực hiện, lộ trình các cái sáng kiến số được đưa vào trong cả một cái quá trình ngắn hạn, trung hạn, dài hạn để thực hiện cái việc chuyển đổi số. Và trong đó thì chắc chắn là sẽ có những cái về mặt ngắn hạn thì phải có những cái đem lại cái hiệu quả nhìn thấy ngay. Đó chính là các cái sáng kiến quick win và có thể thực hiện và nhìn thấy ngay cái kết quả của nó đem lại, gần như là một cái tính gọi là cổ vũ cho cái việc thực hiện chuyển đổi số. Và song song với những cái vấn đề về lộ trình rồi về kế hoạch, quy hoạch thì chắc chắn là vấn đề rất là quan trọng, đấy là chính là cái văn hóa số, cái cân đối về cái nguồn lực thực hiện. Bởi vì doanh nghiệp SME thì cũng không phải là chắc chắn là cái điểm yếu của doanh nghiệp SME chính là cái sự dồi dào về nguồn lực chắc chắn là không có, đúng không ạ? Thì chắc chắn là phải cân đối, xem xét về vấn đề nguồn lực, về các vấn đề cân đối về chi phí để thực hiện cái lộ trình chuyển đổi số đó. Thì nói chung là đấy là những cái điểm về chung, thì là những cái điểm chung về việc gọi là quy hoạch, lộ trình rồi tất cả mọi thứ. Nhưng tuy nhiên thì cũng có một số phân tích thêm một chút, đấy là các doanh nghiệp SME thì sẽ có những cái điểm lợi thế so với những doanh nghiệp lớn. Bởi vì quy mô thì doanh nghiệp thì nhỏ hơn, thì cái việc quản trị nó cũng tinh gọn, nó cũng linh hoạt hơn, thì dẫn đến việc là cái quản trị sự thay đổi nó có sự thuận lợi hơn và khả năng thích ứng thì sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Đặc biệt là ví dụ so sánh với cả doanh nghiệp lớn một chút, thì doanh nghiệp lớn cái việc mà tham gia của các cái tầng lãnh đạo ở mức cao và rất nhiều tầng lãnh đạo vào công cuộc chuyển đổi số là nó sẽ rất là khó khăn, và cái việc coordinate nó cũng phức tạp hơn rất là nhiều so với doanh nghiệp vừa và nhỏ. Nhưng mà tuy nhiên thì cái việc thực hiện cái lộ trình ấy, thì khi mà triển khai các sáng kiến để thực hiện thực hóa cái lộ trình chuyển đổi số của các doanh nghiệp SME ấy, thì lại gặp phải những cái vấn đề bất lợi hơn một chút. Ví dụ như là nguồn lực thì cũng không phải là dồi dào, nguồn tài chính, nguồn tài trợ nó cũng không phải là dồi dào như các doanh nghiệp lớn. Vì thế mà nó cũng sẽ đòi hỏi cái sự phân tích tỉ mỉ hơn khi mà đánh giá cái tính khả thi và cái mức độ ảnh hưởng của các cái sáng kiến số, và đặc biệt là phải ưu tiên cho các cái giải pháp công nghệ mà nó tinh gọn, mà gọi là nhanh chóng có thể mang đến cái kết quả hơn, có tính quick win cao hơn. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ đến từ anh Minh.
Và rõ ràng qua những chia sẻ đến từ anh Minh cũng như là công ty FPT Digital, chúng ta có thể nhận thấy rằng có những sự tương đồng nhất định giữa những doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như là các doanh nghiệp lớn trong quá trình chuyển đổi số. Tuy nói là các doanh nghiệp vừa và nhỏ có những hạn chế và bất lợi về nguồn lực, tuy nhiên thì những cái điểm có lợi hay là những điểm mạnh trong quá trình chuyển đổi số của những doanh nghiệp vừa và nhỏ như cơ chế thích ứng, đặc biệt anh Minh có nhấn mạnh đến là khả năng thay đổi, thích ứng linh hoạt, cũng như anh Bảo cũng có nói rõ điều này, đúng không ạ? Đây là một trong những cái điều cốt yếu của các doanh nghiệp khi thực hiện được trong quá trình chuyển đổi số của mình. Và với cái sự thay đổi thích ứng linh hoạt này cũng như sự tham gia trực tiếp sâu sát của lãnh đạo doanh nghiệp vừa và nhỏ thì các doanh nghiệp vừa và nhỏ có vẻ có lợi thế dẫn trước so với cả các doanh nghiệp lớn trong quá trình chuyển đổi số. Anh Minh cũng nhấn mạnh thêm những cái bài học và cũng như những cái kinh nghiệm để giúp cho những doanh nghiệp vừa và nhỏ có thể chuyển đổi số nhanh hơn với những giải pháp vẫn có hoặc những sáng kiến có tính tiếp cận dễ dàng hơn, và chắc nó sẽ đi cùng với cả một cái nguồn lực vừa phải hơn cả về nguồn lực nhân sự cũng như là về tài chính để giúp cho những doanh nghiệp vừa và nhỏ có thể nhanh chóng áp dụng những công nghệ số, những giải pháp số vào trong quá trình chuyển đổi số của mình. Như vậy chúng ta vừa nghe anh Hanh, anh Bảo và anh Minh chia sẻ những câu chuyện về các doanh nghiệp vừa và nhỏ đã bắt đầu quá trình chuyển đổi số thế nào. Và bây giờ tôi xin mời chúng ta đến với câu chuyện khi mà doanh nghiệp vừa và nhỏ thực thi ứng dụng các giải pháp số, thực thi quá trình chuyển đổi số thì những bài học, cách tiếp cận và hướng đi có cái gì khác biệt hoặc có những cái gì trên thực tế nó có giống như sự kỳ vọng ban đầu. Tôi xin mời anh Hanh chia sẻ về quá trình Ateco và VFR thực hiện chuyển đổi số. Xin mời anh Hanh. Trong quá trình xây dựng và phát triển cả hai công ty ấy, thì cũng như là trong cái quá trình mà tôi đã có cái cơ hội để làm việc ở nước ngoài, thì tôi đã sớm nhận ra là các công ty của mình, các doanh nghiệp của mình cần phải nhanh chóng chuyển đổi số. Và trong thời gian thực phải nói khoảng từ 4 năm trước thì là nhiều lúc là cá nhân tôi cũng đã ngồi viết các cái quy trình tổ chức công việc. Tôi đã ngồi trực tiếp để vẽ ra các cái sơ đồ cây, và cá nhân tôi cũng đã trực tiếp lập các cái bảng tính tài chính. Và thực ra tôi cũng đã từng liên hệ với khoảng 2 công ty hoặc là gọi là 2 nhóm lập trình viên đấy, là để họ là có thể cụ thể hóa những cái quy trình tổ chức công việc của mình, những cái sơ đồ cây của mình. Nhưng mà sau cùng ấy thì xét đi xét lại ấy, thì tôi thấy rằng ấy là những cái gì mình làm ấy thì nó vẫn không mang tính toàn diện. Và tôi ấy thì là cũng thấy rằng là một mình tôi cũng không thể làm hết được, và tôi cũng không phải là hàng ngày chỉ ngồi viết quy trình. Thế thú thực ấy là cá nhân tôi thì tôi cũng rất tự tin về cái khả năng viết quy trình của mình, nhưng mà thực tế là một cá nhân không thể làm hết được. Và ngay sau đấy thì tôi bắt đầu tìm kiếm các giải pháp chuyển đổi số trên mạng internet. Thế thì một số công ty đã tìm đến tôi, đã đến công ty của tôi để trình bày các cái giải pháp chuyển đổi số với tôi và nhân viên. Thì thực tế là cách đây khoảng 4 năm đấy thì là bên Base cũng đã đến công ty của tôi lần đầu tiên. Nhưng mà tôi là một người rất hiểu rõ doanh nghiệp của mình, hiểu rõ những nhu cầu những trông đợi của mình, và tôi cũng rất là sâu sát trong cái hoạt động của doanh nghiệp, nên tôi rất dễ dàng để nhận ra rằng là các cái giải pháp người ta đã đề xuất cho mình ấy là chưa có mang tính tổng thể, hoặc là các giải pháp đó ấy thì chưa cho phép xử lý các tình huống công việc có tính đặc thù của công ty tôi. Trải qua cái thời gian thì cũng rất là may, qua quá trình thử nghiệm này, qua quá trình trải nghiệm, và hiện nay ấy thì là bên tôi đã sử dụng dịch vụ của Base ở bên anh Bảo. Thế thì hiện nay là cho đến thời điểm này thì cái việc vận hành Base là tương đối thành thạo ở trong công ty của tôi. Tuy nhiên ấy là để cho các nhân viên cấp dưới có thể thay đổi cái thói quen sử dụng Zalo này, Skype này hay là Excel đấy, hoặc là Word và chuyển sang dùng Base hiện nay ấy, thì đúng là một quá trình đòi hỏi, đúng như anh Bảo chia sẻ, đấy là một sự kiên trì hay là sự kiên nhẫn và của tất cả các thành viên trong công ty này. Và đặc biệt ấy là cái đội ngũ của bộ phận mà được giao nhiệm vụ triển khai ứng dụng Base trong công ty. Cái may của tôi ấy là bởi vì sao? Bởi vì là tôi cũng có cơ hội làm việc ở nước ngoài này, và tôi cũng có cái cơ hội này, tôi cũng vẫn đang là giảng viên ở trường giao thông vận tải và trường ở bên Pháp. Thì khi mà ứng dụng Base vào ấy thì tôi cũng đã hình dung được là nếu mà không kiên quyết, không kiên trì trong cái việc chuyển đổi số này ấy, thì dễ rơi vào cái tình trạng là đánh trống bỏ dùi và tạo ra một cái tâm lý thờ ơ, hời hợt, chủ quan trong nhân viên, và sẽ tạo ra một tiền lệ xấu trong nhân viên. Đấy, sau này khi mà mình triển khai một cái dự án hay là một công việc khác ấy thì sẽ khó khăn hơn. Rất may cho tôi, có nghĩa là xung quanh tôi có những nhân viên, thực sự là những người mà thực sự là cực kỳ cần mẫn, cực kỳ quyết liệt,
Còn các nhân viên của tôi ấy, thì cũng có rất nhiều là bạn trẻ, cái khả năng thích nghi về công nghệ thì rất tốt. Đấy, và họ cũng có học thức cao. Nên là, và đặc biệt ấy, là qua một quá trình là giải trình, qua quá trình là thuyết phục, các bạn đã nhanh chóng nhận ra những cái giá trị mà do chuyển đổi số mang lại. Và sau một cái thời gian là hiện nay là toàn bộ 60 nhân viên của tôi nay đã sử dụng thành thạo Base. Thế thì hiện nay là từ các kiến trúc sư, các chuyên viên làm việc tại văn phòng này, đến các kỹ sư giám sát trên các công trình xây dựng ấy, thì hiện nay là đều đã cài đặt Base và hiện nay là đã sử dụng Base trong công việc của mình. Có nghĩa là thực sự là thực sự tôi rất tự hào về cái việc đấy, bởi vì thực sự là cái ngành xây dựng của mình ấy thì các kỹ sư xây dựng ấy thực sự là họ sẽ là những người xuề xòa bỗ bã. Thế nhưng bây giờ mình đưa cái việc mà ứng dụng Base vào ấy thì là hàng ngày trên công trình ấy họ là check in, họ báo cáo công việc thông qua Base, thì tôi thấy thực sự là một cái là khác biệt của công ty tôi. Thế thì cũng chỉ chia sẻ thêm nữa là gì, là từ ngày mà sử dụng Base ấy, thì cái lượng thông tin mà tôi phải thu nhận thì đã giảm đi đáng kể. Bởi vì sao? Bởi vì là gì, là từ ngày có sử dụng Base ấy, thì đã có sự phân cấp và xử lý gọn gàng từ cấp dưới rồi, và cái công việc của người quản lý ấy, sẽ đã giảm đi rất nhiều. Việc mà triển khai Base hay một ứng dụng quản lý công việc nào khác ấy, thì theo tôi nghĩ là đều có những cái khó khăn ban đầu. Tuy nhiên theo đánh giá của tôi ấy, thì thực ra cũng không phức tạp. Bởi vì sao? Hiện nay là tất cả các cái ứng dụng giống như Base thì đều đã được xây dựng mang tính tùy biến và rất là thân thiện. Là chỉ như anh Bảo chia sẻ, rất chính xác, tôi rất tâm đắc với anh Bảo. Đấy chính là gì? Là sự kiên trì. Và khi đã có sự kiên trì rồi ấy, thì mình sẽ là gì? Có thể triển khai một cách là nhanh chóng và dễ dàng. Thế thì hiện nay là công ty của tôi là đang sử dụng Base trong cái việc là tổ chức công việc hàng ngày ở công ty. Thì ngoài Base thì chúng tôi có sử dụng các công cụ khác để phục vụ cho công tác đào tạo tiếng Pháp ở Weber. Đấy, như lúc nãy là có chia sẻ với anh đấy, là hiện nay là gì, là với việc là sử dụng các cái nền tảng công nghệ số thì hiện nay là lượng học sinh sinh viên mà chúng tôi có điều kiện để tiếp cận giảng dạy tiếng Pháp không bị giới hạn về mặt địa lý. Chúng tôi có học sinh sinh viên đến từ khắp mọi miền đất nước và thậm chí là có học sinh sinh viên đến từ nước ngoài. Còn là tại Atico thì chúng tôi lại bắt đầu triển khai BIM trong khâu thiết kế các công trình. BIM có nghĩa là gì? Là Building Information Modeling. Có nghĩa là gì? Là tạm dịch ấy, là mô hình hóa thông tin công trình. Còn mục tiêu nữa trong 2-3 năm tới thì mỗi công trình thi công bởi Atico là đều phải có dấu ấn của công nghệ thông tin trong từng khâu thi công. Thế thì cái việc chuyển đổi số trong khâu thiết kế và khâu thi công ấy sẽ giúp chúng tôi giảm được cái chi phí và tạo ra được một sự khác biệt về mặt kỹ thuật, và qua đó là tạo ra được sự cạnh tranh lớn trên thị trường thiết kế và xây dựng. Thực tế là càng làm thì càng ngẫm ra được nhiều điều. Là chúng tôi càng phát triển ấy thì chúng tôi càng thấy là cái việc mà cải tiến liên tục công cụ lao động là một trong những điều kiện tiên quyết để đảm bảo cái hiệu quả lao động. Và cái việc mà cải tiến lao động ấy chính là một sự đảm bảo cho sự phát triển lâu dài của doanh nghiệp. Và cái chuyển đổi số ấy, chính là đang cải tiến công cụ lao động đấy. Rất cảm ơn anh Hanh với những chia sẻ và những kinh nghiệm quý báu đúc rút trong quá trình chuyển đổi số. Tôi rất ấn tượng anh Hanh có 2 mảng khác nhau, là một mảng liên quan đến kiến trúc, anh làm tư vấn và thiết kế kiến trúc, và mảng số 2 là mảng về phần đào tạo. Cũng xin chúc mừng anh Hanh là trong thời gian Covid vừa rồi thì anh Hanh đã vượt qua được những khó khăn và những trở ngại, những thách thức đến từ dịch Covid. Và với sự chuyển đổi số và chuyển đổi số rất nhanh chóng của mình thì nền tảng giáo dục mà anh Hanh đang thực thi đã đem lại những hiệu quả nhất định. Bên cạnh đó, tôi cũng rất ấn tượng với sự cam kết đến từ người lãnh đạo doanh nghiệp là với mỗi công trình kiến trúc thì sẽ có dấu ấn về công nghệ. Tôi nghĩ đây là những kết quả tuyệt vời trong quá trình chuyển đổi số. Chúng ta sẽ lắng nghe thêm những câu chuyện về chuyển đổi số từ các doanh nghiệp vừa và nhỏ khác trong quá trình mà Base triển khai cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ khác. Trong khi họ thực thi quá trình chuyển đổi số thì anh Bảo nhận thấy rằng những cái kinh nghiệm, những cái khó khăn, những thách thức và những gì mà doanh nghiệp vừa và nhỏ nên vượt qua trong quá trình thực thi cái này. Xin mời câu chuyện đến từ anh Bảo. Cảm ơn anh Ngọc, cảm ơn anh Anh chia sẻ mà em nghĩ là cũng rất là thực tế và cũng rất là truyền cảm hứng với cả Base anh ạ. Được khách hàng khen ngợi và được khách hàng tin tưởng là một trong những cái điều mà em nghĩ rằng là nó không có cái thành công gì về mặt gọi là vật chất hay tiền bạc lớn hơn việc cái sự ghi nhận của khách hàng. Thì chắc là em cũng chia sẻ một chút về Base. Thì Base là một cái nền tảng để cung cấp về các cái software về chuyển đổi số doanh nghiệp. Hiện tại thì Base đã được khoảng 7.000 khách hàng ở Việt Nam và tụi em giải quyết 2 cái bài toán chính. Em cũng có một cái quan điểm cũng rất là hay, vì em làm công nghệ thì em cũng biết rằng là
Thật ra thì không có nhà cung cấp công nghệ nào mà có thể giải được hết tất cả bài toán cả. Bởi vì bài toán của doanh nghiệp thì thật ra nó rất là khó. Và mỗi cái đặc thù của mỗi cái ngành nghề, thậm chí là mỗi công ty có những cái bài toán riêng biệt. Thế thì bài toán của Bay lúc đấy ở Việt Nam là làm sao để chọn ra những bài toán mà mình giải được cho số đông. Và mình chỉ giải trong những cái lợi thế cạnh tranh mà mình có. Thì hiện tại thì Bay ở Việt Nam thì đang cung cấp 2 cái mảng chính. Các cái giải pháp thứ nhất là liên quan đến, em hay gọi đó là Digital Workspace, hay còn gọi là làm sao để kiến tạo ra một cái không gian số, không gian làm việc số cho anh chị, cho các cái doanh nghiệp để mọi người có thể làm việc bất cứ nơi nào, bất cứ nơi đâu. Và cái điều quan trọng hơn là giúp cho doanh nghiệp có thể cứu được toàn bộ cái hệ thống vận hành của mình trong hiện tại. Thì em cũng hay lấy cái ví dụ là nếu như mà doanh nghiệp Việt Nam thì hầu hết các cái chủ doanh nghiệp thì đều đi từ cái nghề mà họ giỏi cho đến cái việc quản trị sau này. Thì đa phần là em cũng phải thừa nhận rằng là doanh nghiệp mình là nhiều, kể cả Bay cũng vậy. Có những thời điểm bắt đầu xây dựng thì cũng giống như giao thông của Việt Nam vậy, tức là đi các quy hoạch này nó rất là khó khăn và thường là bị tắc nghẽn. Thế thì trước khi mà áp dụng công nghệ thì Bay cũng giúp cho khách hàng của mình làm sao để thông tắc những cái điểm tắc nghẽn của một doanh nghiệp, cũng như là định hình lại cái bức tranh doanh nghiệp một cách nó hệ thống hơn. Thì các cái giải pháp đầu tiên của Bay liên quan Digital Workspace là cũng cái giải pháp mà Ateco đang sử dụng, đó là liên quan đến hệ thống công việc và quy trình, cũng như là hệ thống thông tin information của một doanh nghiệp, làm sao để mọi người đưa ra cái nguyên tắc làm việc cũng như là cái nguyên tắc ứng xử hành động cho một doanh nghiệp nó hiệu quả hơn, và dùng công nghệ để cái tăng tính tiện ích cho người nhân viên cũng như là cái cấp lãnh đạo trong quá trình mà giám sát và vận hành doanh nghiệp của mình. Cái giải pháp thứ hai mà Bay cũng đang triển khai ở Việt Nam tên là Employee Happiness, hay em hay gọi là nhân viên hạnh phúc. Thì thật ra là nó là một cái tiền thân trước đây, đó là các giải pháp liên quan đến quản trị nhân sự. Nhưng mà Bay thì tiếp cận một cách khác, đó là em tin rằng là mua cái phần mềm về thì không chỉ cho đội ngũ nhân sự dùng, mà mình phải thay đổi lại một góc nhìn một tí. Mình coi nhân viên của mình là một loại khách hàng thứ ba. Tức là ngày xưa thì chỉ có cổ đông, khách hàng, đúng không ạ? Khách hàng cũng là một khách hàng, thì bây giờ có nhân viên của mình cũng là một loại khách hàng nữa. Thì Employee Happiness là một cái giải pháp mà Bay cung cấp cho nhân viên và bộ phận nhân sự cũng như là cấp lãnh đạo các cái góc nhìn về một nhân sự trong tổ chức, để giúp cho họ có thể phát triển và đồng hành cùng tổ chức trong lâu dài, và tăng cái tính cạnh tranh về con người, về cái nguồn lực, nguồn lao động trong cái bối cảnh mà em cho rằng là cái sự cạnh tranh nó cũng rất lớn về nguồn nhân lực của các cái doanh nghiệp. Thì đấy là hai cái bộ giải pháp chính trong cái nền tảng của Base, và cũng có rất nhiều các ứng dụng để hỗ trợ doanh nghiệp triển khai các ứng dụng hiệu quả. Thì khi mà mình triển khai các cái ứng dụng đấy vào thực tế thì em cũng có một câu chuyện mà ngoài một cái doanh nghiệp như là Ateco, như là anh chia sẻ, thì các bạn cũng đều rất là trẻ và cũng rất là năng động trong quá trình ứng dụng công nghệ. Thì em có 2 câu chuyện cũng rất là thú vị. Nó cũng là 2 câu chuyện mà em tin rằng là cũng rất nhiều doanh nghiệp ở Việt Nam gặp phải. Thì cái câu chuyện đầu tiên là liên quan một doanh nghiệp mà em vẫn còn nhớ, là một khách hàng là ban quản lý của khu công nghiệp Bảo Minh, cũng là một khu công nghiệp về dệt may rất lớn ở Nam Định. Thế thì em thì không biết khách hàng trước đấy, nhưng mà có một cái chuyến công tác xuống Nam Định, thế là tiện đấy thì ghé qua khách hàng để thăm xem là khách hàng sử dụng phần mềm như nào. Bởi vì là em biết rằng là khu vực Nam Định đấy là khu vực nó không phải rất là xa thành phố, và gần như là các anh chị đều là những người mà trước đấy chưa bao giờ dùng công nghệ gì cả, tức là dùng Zalo đây là còn mới, chứ không phải là dùng một cái công nghệ phần mềm gì. Thì đấy là một chuyến đi mà em nghĩ rằng là nó truyền cho em rất nhiều cảm hứng, và em thực sự là bất ngờ. Vì là đến đấy thì các anh chị dùng gần như là cái bộ liên quan đến công việc và quy trình của Bay, anh chị dùng rất thành thạo. Thành thạo là một điểm, là anh chị còn rất chăm chút để đặt câu hỏi cho em là cái chỗ quy trình này nên điều chỉnh như nào để phù hợp với thực tế. Mà em còn bất ngờ hơn là nếu như mà anh Ngọc, các anh công nghệ thì đều biết, ví dụ những thuật ngữ như API, webhook, một người làm công nghệ như mình thì nghe mới hiểu, đúng không? Nhưng mà một anh chị mà các anh chị ý là gần như là cái know-how, cái hiểu biết về mặt công nghệ nó rất thấp, nhưng mà các anh chị cài đặt những cái webhook trong phần mềm, tức là kết nối các cái quy trình trong phần mềm bằng webhook, một cái ngôn ngữ mà là chỉ người lập trình mới biết, mà anh chị cứ bắn bằng từ webhook này, workflow này sang workflow kia, và quy trình này sang quy trình kia, để các anh chị quản lý một cái quy trình rất là thú vị. Đó là cái quy trình là có một bạn là trước đây các bạn ấy đi giám sát cái trạm biến nước ở xung quanh khu công nghiệp để cung cấp nước cho khu công nghiệp. Thì ngày xưa là cứ hàng ngày là các bạn phải vào đấy ghi từng cái quyển sổ một, là hôm nay nhập ghi được số bao nhiêu, xong rồi cuối ngày thì thống kê lên. Thì cái công việc đấy, thứ nhất là nó rất là thủ công, giấy tờ, và mình mất công nhập liệu đi nhập lại nhiều lần. Cái thứ hai nữa là nó không có tính tức thời, tức là cái phiếu đấy thì cuối ngày mới biết được, thì cuối ngày biết rồi thì lúc đấy không có điều chỉnh được nữa. Nhưng mà các anh chị ứng dụng cái ứng dụng tên là của Bay lúc đấy tên là workflow, trong việc là cứ có một quy trình là giám sát cái trạm biến nước đấy thành một các bước, chia thành em nhớ đâu đấy khoảng 7 bước. Thì là các cái bạn ở dưới trạm là các bạn nó cũng điện thoại cũng dùng, mà mới chuyển ra smartphone thôi, là đến đấy hàng ngày là đến chọn chụp ảnh lại rồi thống kê lại con số rồi gửi lên trên, và mọi người đã có luôn một cái workflow
báo cáo hết tất cả những số liệu trong ngày đấy, và nếu mà có vấn đề gì là ở trên ban quản lý người ta chỉ đạo được xuống ngay, họ không cần phải đến trực tiếp nữa. Và các cái quy trình trong nội bộ thì liên kết với nhau bằng công nghệ luôn, và chính họ có thể làm được việc đấy. Thì thật ra là em phải thừa nhận rằng là ngay từ khi làm Base, bọn em cũng giống như anh Hanh chia sẻ, Base cũng rất là mong muốn, mặc dù mình giải một cái nền tảng gọi là nền tảng cloud hay còn gọi là nền tảng điện toán đám mây, là các ứng dụng gần như là nó không có sự customize cho từng doanh nghiệp, nhưng tụi em cũng cố gắng để làm sao để xây dựng một cái nền tảng mà nó thoải mái, nó flexible nhất, tức là nó có cái sự thích nghi cao nhất với doanh nghiệp. Và triết lý của Base từ trước đến nay vẫn là gì? Làm sao để xây dựng nhiều miếng Lego nhất, còn lắp Lego như thế nào là doanh nghiệp sẽ lắp, và để cho doanh nghiệp làm sao là họ sau này họ tăng trưởng, họ scale lên, họ thay đổi cái bài toán kinh doanh họ vẫn có thể dùng Base để họ lắp những cái miếng gấp tiếp tục như vậy. Nhưng mà em cũng thừa nhận rằng là em không bao giờ tin rằng là một doanh nghiệp ở quy mô của anh chị mà có thể làm được việc đấy. nói thì mặc dù nó có thể có một cái tính flexibility, nhưng mà em nghĩ rằng cũng phải cần có một cái trình độ công nghệ nhất định thì mới có thể làm nó hiệu quả được. Thì đấy là một cái câu chuyện mà em cho rằng là em càng tin rằng là công nghệ, và đặc biệt là người Việt Nam mình hoàn toàn có thể chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ rất nhanh chóng, nếu như mà chúng ta luôn cởi mở với công nghệ, cởi mở với trí thức mới và cởi mở với sự sáng tạo. Thì đấy là cái câu chuyện mà em cũng chia sẻ với rất nhiều khách hàng trong quá trình mà gặp, mà đến bây giờ mà các anh chị xuống Nam Định lần nào phải qua đấy để gặp các anh chị để thăm nom. Đấy là câu chuyện mà có ý nghĩa nhất với cuộc đời làm nghề của mình. Thì đấy là cái câu chuyện đầu tiên. Cái câu chuyện thứ hai thì có một cái doanh nghiệp khác, cũng giống một cái doanh nghiệp giống như anh Hanh, thì doanh nghiệp đấy thì chắc là nhiều người ở Hà Nội cũng biết, đấy là một chuỗi cà phê cũng rất là lâu đời, đó là Twisted Bean Coffee. Thì trước khi mà Base có cơ hội để gặp các anh chị founder Twisted Bean thì Twisted Bean cũng đã dùng rất nhiều công nghệ rồi, cũng đã dùng một cái hệ thống quản lý bán hàng ở mỗi cửa hàng. Tuy nhiên tất nhiên là vẫn còn thiếu một cái vài mảng công nghệ nữa. Thì em có được gặp chị founder Twisted Bean Coffee, cũng là một người rất là tâm huyết với lại công ty và tâm huyết với lại ngành F&B. Thì chị cũng chia sẻ là bây giờ có làm cách nào để có một công nghệ mà nó giải quyết hết cho chị bài toán mà chị đang gặp, từ bán hàng này, cho đến tài chính, cho đến rất nhiều thứ khác. Thì em chỉ thành thật là lúc đấy cũng bảo với chị rằng là không có chị ạ. Bởi vì sao? Bởi vì là chị cứ nhìn là doanh nghiệp của mình ấy, là 6 tháng một nó đã khác 6 tháng trước rồi. Thế nên là cái bài toán mình giải được 6 tháng bây giờ ấy, so với một năm tiếp theo hay là 6 tháng tiếp theo có thể nó thay đổi. Thì túm lại là nó sẽ không có công nghệ nào nó thay đổi được theo cái sự phát triển của doanh nghiệp cả. Thế nên mình không bao giờ có thể tìm ra được cái lời giải trọn vẹn để giải tất cả các bài toán. Thế thì đợt đấy thì sau khi mà trao đổi và lắng nghe sự tư vấn của Base thì chị cũng quyết định dùng Base trong cái việc liên quan đến vận hành nội bộ cũng như là phát triển nhân sự trong đội ngũ. Và cũng như các câu chuyện khác thì em cũng nói với chị rằng, như em hứa với chị là sẽ đến một ngày chị sẽ quản lý được toàn bộ dữ liệu mà chị đang có. Thế thì sau khoảng gần 12 năm triển khai Base thì bắt đầu, bây giờ hiện tại năm vừa rồi là em cũng bắt đầu hợp tác với doanh nghiệp, hợp tác với Twisted Bean để làm một cái dự án tên là Data Warehouse. Một doanh nghiệp SME không có một kiến thức gì về IT, là một hệ thống Data Warehouse. Thì đến bây giờ thì Base có một cái dự án như vậy trong năm 2021 với lại Twisted Bean, tức là bọn em giúp cho Twisted Bean có thể xây dựng các cái cơ sở dữ liệu của mình, các đường ống dữ liệu từ các cái software như là hệ thống bán hàng hay là các software từ Base hay là những software khác, để đưa hết tất cả dữ liệu vào một cái cơ sở dữ liệu chung, và thậm chí là giúp để chuyển giao cái cơ sở dữ liệu cho Twisted Bean để các anh chị có thể tự điều chỉnh được cái dữ liệu mà mình mong muốn, hoặc là cái bản đồ, cái biểu đồ mà mình mong muốn trong quá trình mà báo cáo report cho doanh nghiệp. Thế một cái bài toán là người ta sẽ tính được là gì? Là từ phần mềm bán hàng thì chúng ta sẽ tính được doanh thu, đúng không ạ? Từ phần mềm nhân sự thì chúng ta sẽ tính được chi phí, cái đơn vị nhân sự ở mỗi cửa hàng giờ công. Thế thì chúng ta sẽ tính được doanh thu trên một giờ công tại một thời điểm nhất định. Thì tất cả những thứ đấy em tin rằng là nếu như là phần mềm thì em nghĩ rằng là rất khó. Em nghĩ rằng với kiến thức công nghệ mà em biết thì em tin rằng là phần mềm thì rất khó để có thể đưa cho anh chị một góc nhìn đa chiều về doanh nghiệp của mình, mà bắt buộc là chúng ta phải sử dụng đến Data Warehouse. Và em lại có một cái suy nghĩ nữa là cũng là một dự án sắp tới Base cũng sẽ làm, là em nghĩ rằng bọn em muốn nông dân hóa cơ sở dữ liệu, đưa nó thành một khái niệm mà bất kỳ ai trong một doanh nghiệp cũng có thể hiểu được và có thể làm chủ được nó. Và đấy là một dự án mà em nghĩ rằng nó là một dự án khá là trọng điểm của Base trong rất nhiều năm tới. Ngoài cái việc cung cấp cái nền tảng công nghệ mà Base đang mạnh, thì cũng là đồng hành với doanh nghiệp trong quá trình mà giúp họ để xây dựng những cái cơ sở dữ liệu trong nội bộ, phục vụ cho những cái mục tiêu không chỉ về lợi tiện ích nữa, mà phục vụ thực sự là những cái bài toán về mặt dữ liệu, mặt chiến lược. Đó, thì hy vọng là cái dự án đấy, dạ chính xác, Bình rất đặc vụ đấy, Base thì gọi là nông dân hóa, tức là cho người nông dân cũng biết. Thế thì hy vọng là cái dự án đấy trong khoảng tầm 3-5 năm nữa em nghĩ nó thành công và nó sẽ tạo ra một cái tiền đề tốt cho các doanh nghiệp Việt Nam. Thì đó cũng nhờ các anh là sẽ cùng đồng hành cùng Base trong cái câu chuyện đấy, bởi vì rất cần góc nhìn của những cái anh Ngọc hay là anh Minh hoặc là FPT
digital để có thể giúp cho doanh nghiệp họ nắm bắt được cả không chỉ về mặt công cụ, công nghệ mà còn cả mặt tri thức và các cái bài bản, cái chiến lược tiếp cận. Thì đấy là một vài cái dự định, một vài câu chuyện mà em nghĩ rằng là gọi là những câu chuyện để đời của Base. Rất cảm ơn anh Bảo đã chia sẻ những câu chuyện đến từ Base và tôi rất tâm đắc với những chia sẻ của Base đến từ những lợi thế của mình, đến từ khối không gian làm việc số cũng như là trải nghiệm xuất sắc cho nhân viên, và đặc biệt nữa là cái dự định về bình dân học vụ mà anh nói là câu gì, nông dân nông dân hóa, với mỗi một người dùng bất kể trình độ thế nào cũng có thể sử dụng công nghệ được. Và tôi tin rằng là với cái triết lý này thì việc chuyển đổi số cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ sẽ trở nên dễ hơn vô cùng. Bây giờ tôi sẽ được xin mời anh Minh cùng chia sẻ xem là với góc nhìn đến từ FPT Digital, doanh nghiệp FPT Digital thì tập trung khá nhiều vào các cái mảng doanh nghiệp lớn. Vậy FPT Digital sẽ có thể chia sẻ được thêm những cái cơ hội gì đó cho những doanh nghiệp vừa và nhỏ khi họ tiến hành chuyển đổi số không? Hay là FPT Digital sẽ có sự hỗ trợ thế nào đến với các doanh nghiệp vừa và nhỏ? Thì thực ra là câu hỏi của anh Ngọc thì thực ra là có hai phần. Một phần thứ nhất là phần liên quan đến cái cơ hội của các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong quá trình chuyển đổi số, thì họ sẽ có những cơ hội gì. Và câu hỏi thứ hai thì là những cái với vai trò tư cách của công ty FPT Digital là một tổ chức tư vấn, và đặc biệt là tư vấn chuyển đổi số của tập đoàn, thì có những cái cam kết đồng hành gì, đúng không ạ? Thì với câu hỏi thứ nhất thì đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ thì một cái chiến lược và lộ trình chuyển đổi số phù hợp, nó sẽ bao gồm cả những cái giải pháp đi kèm và các cái phương pháp để thực thi, thì nó sẽ mang lại cho các doanh nghiệp SME cái cơ hội để có thể đột phá, để có thể vươn tầm, để trở thành những doanh nghiệp lớn. Thì đấy là cái quan trọng nhất. Bởi vì là cái quá trình chuyển đổi số ấy, thì chắc chắn là như là các chia sẻ của các anh Bảo, thì dần dần với cái sự kiên nhẫn của tổ chức, của doanh nghiệp, thì nó sẽ tạo nên một cái nền móng đây là ví dụ như là dữ liệu, thì nó sẽ tạo ra cái nền móng để phát triển các cái mô hình và những cái mô hình dịch vụ sản phẩm mới đặc biệt là dựa trên dữ liệu và những cái công nghệ hiện đại như là AI, machine learning. Thì đấy là cái vấn đề gọi là cái cơ hội của doanh nghiệp SME. Còn với tính chất nhỏ gọn và linh hoạt trong cái quá trình hoạt động, quy trình hoạt động của mình, thì các doanh nghiệp SME cũng họ rất là linh động, họ rất dễ dàng kiểu như là tiếp thu những cái và ứng dụng những cái đổi mới như vậy. Và đấy là cái cơ hội để cho các doanh nghiệp SME vươn tầm, đột phá và vươn lên để trở thành những doanh nghiệp lớn. Trong cam kết đồng hành với các doanh nghiệp SME, thì bên cạnh cái việc tư vấn để xây dựng chiến lược và lộ trình chuyển đổi số, cũng như điều phối các cái giải pháp công nghệ phù hợp trong hệ sinh thái công nghệ nói chung và hệ sinh thái công nghệ nói riêng của FPT như là Base VN, hay như nền tảng về trí tuệ nhân tạo FPT AI, hay là những nền tảng về tự động hóa như Akabot, thì FPT Digital chúng tôi cũng đang hợp tác với các tổ chức quốc tế hay những hiệp hội doanh nghiệp để cung cấp những cái phương pháp luận, những cái công cụ để tốt nhất cho cái sự chuẩn bị cho cái việc thực hiện các cái lộ trình chuyển đổi số, như là đánh giá mức độ trưởng thành số, đồng thời là như là đào tạo huấn luyện chuyển đổi số, đặc biệt là về cho các cấp quản lý và lãnh đạo của các doanh nghiệp SME, nhằm để tạo dựng cái sự chuẩn bị về kỹ năng và kiến thức nói chung về chuyển đổi số và quản trị lộ trình chuyển đổi số trong doanh nghiệp. Vâng, xin cảm ơn anh Minh với những chia sẻ và những chia sẻ đến từ công ty FPT Digital và những cam kết của FPT Digital với vai trò là một trong những đơn vị điều phối với các giải pháp cũng như là đồng hành với các tổ chức trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp SME. Và qua các góc nhìn đến từ anh Hanh, đến từ anh Bảo, đến từ anh Minh, chúng ta thấy được rằng là những nhu cầu trong quá trình chuyển đổi số tại các doanh nghiệp SME nó có những nét đặc thù riêng so với các doanh nghiệp lớn. Những đặc thù đó có thể đến từ câu chuyện về nguồn lực, có thể đến từ những lợi thế về sự linh động, có thể đến về khả năng thích ứng và khả năng luân chuyển, cũng như thích ứng về câu chuyện tính kiên nhẫn. Chúng ta cũng có thể thấy rằng là các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng phải tính toán rất cẩn thận và những phân tích để quá trình chuyển đổi số được thực thi nhanh hơn, hiệu quả hơn, và nó cũng đòi hỏi những cái kỹ năng và sự đồng lòng trong toàn bộ tổ chức của mình. Và đó cũng là những căn cứ để các doanh nghiệp
xác định những cái ưu tiên trong quá trình chuyển đổi số, đặc biệt liên quan đến một hiện trạng là các doanh nghiệp vừa và nhỏ về khả năng thay đổi về mô hình kinh doanh, về cơ cấu tổ chức thì nhanh hơn các doanh nghiệp lớn rất nhiều. Xin được cảm ơn tất cả các vị diễn giả đã chia sẻ các câu chuyện của mình của ngày hôm nay. Và một lần nữa xin chúc cho anh Hanh, xin chúc anh Bảo, xin chúc anh Minh sẽ được những cái thành công vượt trội hơn nữa và có những hiệu quả đến từ chuyển đổi số để đem lại những kết quả nhất định trong cái quá trình tăng trưởng, trong quá trình vươn mình. Và cũng rất mong sẽ được anh Hanh, anh Bảo, anh Minh đồng hành cùng chúng tôi trong những chương trình tiếp theo của DX Talk. Cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia theo dõi chuyên mục DX Talk và xin mời các bạn sẽ vào trang web của FPT Digital, chuyên mục DX Talk để cập nhật những nội dung mới nhất. Xin hẹn gặp lại quý vị trong những số tiếp theo.